Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay được phát sóng từ thứ Hai đến thứ Bảy hàng tuần với các tin tức đáng chú ý sau. Mới đây, Tổng thống Vladimir Putin đã gặp riêng các bà mẹ của những binh sĩ Nga đang tham chiến ở Ukraine, bày tỏ sự an ủi, chia sẻ nỗi đau của họ trước thềm Ngày của mẹ ở nước này. Tại đây, nhà lãnh đạo Nga cũng tuyên bố ông không hối tiếc khi phát động chiến dịch quân sự ở Ukraine. Xung đột ở Đông Âu đã bước sang tháng thứ 10 và được dự đoán sẽ trở nên khó khăn cho cả Nga và Ukraine khi mùa đông đến. Trong bối cảnh đó, một số nhà phân tích nhận định hai bên nên đình chiến, nhưng có ý kiến cho rằng việc này không khác nào là một chiến thắng dành cho Nga. Việc xung đột Nga-Ukraine kéo dài đang bộc lộ sự bất đồng trong nội bộ phương Tây. Tờ Politico dẫn lời một quan chức EU cho biết, khối 27 quốc gia châu Âu đang nóng mặt với Mỹ vì nước này hiện là bên thu lợi nhiều nhất từ cuộc xung đột ở Ukraine. Gần đây có thông tin cho rằng Trung Quốc can thiệp vào kế hoạch viện trợ vũ khí cho Ukraine của Mỹ. Thực hư ra sao? Mặt khác, Washington, Bắc Kinh ngày càng căng thẳng trên lĩnh vực công nghệ viễn thông khi Mỹ vừa thông báo cấm thiết bị của Huawei và ZTE vì lý do an ninh quốc gia. Đáng chú ý, diễn biến tình hình ở Syria tiếp tục leo thang. Mới đây nhất, căn cứ Mỹ tại Đông Bắc Syria bị tấn công giữa lúc Thổ Nhĩ Kỳ triển khai chiến dịch quân sự truy quét chiến binh người Kurd ở khu vực này. Một số thông tin nổi bật khác, Tổng thống Peru bổ nhiệm thủ tướng mới trước những cáo buộc muốn đóng cửa quốc hội. Các thông tin giải trí đáng chú ý, Ngô Diệp Phàm bị tuyên án 13 năm, bị trục xuất khỏi Trung Quốc sau khi thụ án. Ở Hàn Quốc, diễn viên gạo cội của trò chơi con mực bị cáo buộc quấy rối. Phần cuối chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ mang đến cho quý vị không khí mùa lễ hội cuối năm ở một số nơi trên thế giới. Tại Mỹ, gia đình Tổng thống Joe Biden tham gia lễ thắp sáng cây thông Noel đảo Nantucket. Một khu vườn côn trùng khổng lồ giữa lòng Paris thu hút sự quan tâm của công chúng và truyền thông. Đừng rời mắt khỏi chương trình, nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị khán giả đến với chương trình Thế giới hôm nay ngày 26 tháng 11. Như thường lệ, mở đầu chương trình sẽ là những thông tin đáng chú ý về tình hình xung đột ở Đông Âu. Thưa quý vị, trang RT đưa tin, hôm 25 tháng 11, Tổng thống Vladimir Putin đã gặp gỡ riêng các bà mẹ có con đang tham gia chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine trước dịp Ngày của mẹ. Tại đây, nhà lãnh đạo đã gọi những người con của họ là anh hùng. Theo trang RT, Tổng thống Putin đề xuất tổ chức cuộc gặp với mẹ của các quân nhân tại dinh thự ở Novo-Ogariovo, ngoại ô thủ đô Moscow, vì muốn lắng nghe ý kiến, trải nghiệm và nỗi đau của họ, cũng như những thông tin họ nhận được từ tiền tuyến. Nhà lãnh đạo nói, tôi đã nghe được rất nhiều thông tin từ các nguồn khác nhau, nhưng những đánh giá của những người mẹ lại là một vấn đề khác. Tổng thống Putin cho biết thêm, ông sẽ cố gắng đảm bảo mọi đề xuất được thảo luận trong cuộc gặp sẽ được xem xét và áp dụng vào thực tế một cách triệt để. Chúng tôi sẽ làm tất cả những gì có thể để các bà mẹ cảm thấy không bị bỏ rơi. Chúng tôi sẽ là bờ vai luôn bên cạnh mọi người. Cũng trong cuộc gặp, Tổng thống Putin nói rằng ông không hối tiếc về việc phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine trong bối cảnh Nga đối mặt với quyền bá chủ của phương Tây kể từ khi Liên Xô sụp đổ năm 1991. Theo thông báo trước đó của người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov, cuộc gặp giữa ông Putin và mẹ của các quân nhân diễn ra theo hình thức thảo luận tự do, không có bất cứ chương trình nghị sự nào. Xung đột Nga-Ukraine đã bước sang tháng thứ 10 và chứng kiến những leo thang mới. Trong suốt thời gian chiến sự nổ ra, nhiều chuyên gia, nhà báo đã đưa ra những nhận định, phân tích đáng chú ý liên quan đến diễn biến trên chiến trường Đông Âu. Mới đây là quan điểm gây bất ngờ của nhà báo người Mỹ, ông David Edelman, trên tờ CNN. Trong bài viết, ông cho rằng thỏa thuận đình chiến trong xung đột Ukraine ngay bây giờ về cơ bản sẽ đánh dấu chiến thắng cho Tổng thống Nga Vladimir Putin. Trong bài viết được đăng tải hôm 24 tháng 11, ông Edelman lập luận, một hiệp định đình chiến hoặc đàm phán có thể là con đường duy nhất để Nga có thể chiến thắng vào lúc này, bởi nhân lực và nguồn cung vũ khí của Nga đang dần cạn kiệt. Giám đốc nghiên cứu về Nga tại tổ chức phi lợi nhuận CNA và là chuyên gia hàng đầu về quân đội Nga Michel Koman nói với ông Edelman trong một cuộc phỏng vấn rằng thỏa thuận đình chiến đóng vai trò giúp cả hai bên tái trang bị vũ trang và vì hiện nay Nga đang thiệt thòi nhất nên Nga sẽ là bên có lợi nhất trong việc này. Mặt khác, vị quan chức quan ngại thỏa thuận đình chiến sẽ làm xung đột kéo dài và không giải quyết được bất kỳ vấn đề cơ bản nào.
Các chuyên gia cho biết Nga đang bắt đầu tái vũ trang. Ông Koman nói, kho vũ khí có sẵn là một trong những khía cạnh quyết định nhất của cuộc chiến này. Ông cũng cho biết rằng một số nhà máy sản xuất vũ khí ở Nga đã tăng từ 2 ca lên 3 ca làm việc mỗi ngày. Ông Koman lập luận thêm, việc thiếu các bộ phận quan trọng khiến họ phải tăng ca lên gấp đôi, gấp ba. Vào tháng trước, ông Jeremy Fleming, người đứng đầu cơ quan gián điệp điện tử bí mật hàng đầu của Anh, cũng đã có cùng quan điểm khi lên tiếng rằng các chỉ huy Nga thừa biết rằng nguồn cung vũ khí và đạn dược đang cạn kiệt. Nhà báo Anderman ghi rõ trong bài viết rằng thỏa thuận đình chiến sẽ mang lại cho Nga một không gian vô cùng hiệu quả để có thể tái trang bị lực lượng. Kính thưa quý vị, việc xung đột Ukraine kéo dài đã khiến những bất đồng trong chính nội bộ của phương Tây dần bị phơi bày. Một bài viết của Politico gần đây dẫn lời một quan chức cấp cao của EU cho biết, khối 27 quốc gia châu Âu đang không vừa lòng với chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden vì tin rằng Washington đang trục lợi từ cuộc xung đột ở Ukraine, trong khi các nước EU chịu thiệt hại về kinh tế. Quan chức EU đã nói với Politico rằng Mỹ đang là bên thu được nhiều lợi nhất từ cuộc xung đột vì họ bán được nhiều khí đốt hơn với giá cao hơn, và vũ khí cũng vậy. Không phải xảy ra gần đây, sự rạn nứt trong nội bộ phương Tây đã nhen nhóm từ lâu và ngày càng gia tăng. Theo Politico, các biện pháp trừng phạt của phương Tây nhằm vào Moscow vì xung đột ở Ukraine đã gây gián đoạn việc vận chuyển khí đốt từ Nga đến châu Âu. Điều này khiến EU phụ thuộc vào khí đốt Mỹ, nhưng họ phải trả cao hơn gấp 4 lần so với giá ở thị trường Mỹ. Một nguồn tin của Politico cũng tiết lộ rằng khi đối mặt câu hỏi về vấn đề trên từ các nhà lãnh đạo EU tại hội nghị thượng đỉnh G20 ở Indonesia mới đây, Tổng thống Mỹ Joe Biden dường như không hề hay biết. Một vấn đề nhức nhối khác liên quan đến đạo luật giảm lạm phát của Mỹ, một chương trình khuyến khích các doanh nghiệp chuyển đổi xanh, tăng cường sản xuất và sử dụng năng lượng sạch. EU cho rằng đạo luật này sẽ ảnh hưởng tiêu cực đến nền kinh tế khối khi nó mang lại lợi ích cho các doanh nghiệp Mỹ nhiều hơn so với các đối tác EU tại thị trường Mỹ. Quan chức giấu tên của EU nhận định những bất đồng trên sẽ làm suy yếu sự ủng hộ của phương Tây dành cho Ukraine và ảnh hưởng đến NATO, khối quân sự xuyên Đại Tây Dương do Mỹ dẫn đầu. Người này cảnh báo Mỹ cần nhận thức rõ thực tại rằng quan điểm của các nước châu Âu đang dần thay đổi. Theo Politico, châu Âu cũng khó chịu với dòng tiền đổ về ngành công nghiệp quốc phòng Mỹ khi các đơn đặt hàng thiết bị quân sự do Mỹ sản xuất ngày càng gia tăng. Ở phía ngược lại, EU đang cạn kiệt dần kho dự trữ vũ khí vì viện trợ cho Ukraine. Trong bài phát biểu tuần trước, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova nhận định, việc cô lập Moscow do xung đột ở Ukraine chỉ khiến người dân và kinh tế của EU lãnh hậu quả nghiêm trọng. Trong khi đó, Trung Quốc được cho là đã và đang tìm mọi cách thúc ép Nga, Ukraine và các bên liên quan giảm bớt căng thẳng kể từ khi xung đột ở Đông Âu nổ ra. Trong đó, Bắc Kinh yêu cầu Mỹ từ bỏ kế hoạch viện trợ máy bay chiến đấu của Ba Lan cho Ukraine. Thông tin được tờ Spectator đăng tải hôm 25 tháng 11. Vào cuối tháng 2, 2 tuần sau khi quân đội Nga tiến vào Ukraine, Ngoại trưởng Mỹ ông Antony Blinken đã công khai tuyên bố rằng Washington đã bật đèn xanh cho phép các đồng minh NATO cung cấp máy bay chiến đấu thời Liên Xô cho Ukraine, cụ thể là những loại máy bay mà Ukraine biết cách sử dụng, và cho biết Mỹ cũng đang thực hiện một thỏa thuận để Ba Lan chuyển giao phi đội máy bay chiến đấu MiG-29 của nước này cho Kiev. Trong vòng vài ngày sau đó, Wassad thông báo rằng họ sẽ gửi các máy bay phản lực tới căn cứ không quân Ramstein của lực lượng Mỹ ở Đức. Tuy nhiên, vài giờ sau thông báo của Ba Lan, Lầu Năm Góc đã phản đối rằng máy bay sẽ không được chuyển giao và cho biết đề xuất của Ba Lan không thể thực hiện được. Bài báo của tờ Spectator cho biết rằng Trung Quốc là bên đã thực hiện tạo ra bước ngoặt. Nhà báo Owen Matthew ghi rõ, những nỗ lực của Trung Quốc nhằm ngăn chặn căng thẳng leo thang đã có tác dụng theo cả hai hướng. Giữa lúc Bắc Kinh ép Mỹ ngừng chuyển giao máy bay chiến đấu, các quan chức quốc phòng của Trung Quốc cũng đã bàn bạc cùng với Nga và kêu gọi Nga tuân thủ học thuyết hạt nhân lâu đời của mình. Đó là chỉ có quyền sử dụng hạt nhân nếu bị tấn công bằng hạt nhân trước. Tờ Spectator cho biết, gần 9 tháng sau khi xung đột nổ ra, NATO vẫn chưa cung cấp máy bay chiến đấu cho Ukraine, bất chấp lời kêu gọi mạnh mẽ từ Kiev. Lập trường của Trung Quốc đối với Ukraine vẫn giữ trung lập. Theo trang RT của Nga, Ngoại trưởng Trung Quốc ông Vương Nghị tuần trước tuyên bố rằng Bắc Kinh sẵn sàng hợp tác với Nga và các quốc gia có cùng chí hướng khác để thúc đẩy sự phát triển của một thế giới đa cực. Trung Quốc đến nay đã không bán thiết bị quân sự cho Nga và các nhà ngoại giao của nước này tiếp tục công khai kêu gọi giải quyết xung đột thông qua đàm phán.
Ở diễn biến khác, cuộc chiến trên mặt trận công nghệ viễn thông giữa Mỹ và Trung Quốc tiếp tục có diễn biến mới đáng chú ý. Vừa qua, Ủy ban Truyền thông Liên bang Mỹ FCC đã phê duyệt lệnh cấm các thiết bị viễn thông mới của hai tập đoàn Trung Quốc là Huawei và ZTE, thông tin được Reuters đăng tải. Thông báo của FCC hôm 25 tháng 11 nêu rõ, các thiết bị mới của Huawei và ZTE bị cấm bán hoặc nhập khẩu vào Mỹ là do chúng gây rủi ro không thể chấp nhận được đối với an ninh quốc gia của nước này. 3 công ty khác của Trung Quốc cũng chịu ảnh hưởng của các cuộc đàn áp mới từ Washington, gồm Dahua Technology Co., Hangzhou Vision Digital Technology Co. và Hitera Communication Corp. Hiện chính quyền Bắc Kinh và các doanh nghiệp Trung Quốc chưa bình luận về động thái trên. Quyết định của FCC đưa ra trong bối cảnh quan hệ Mỹ-Trung căng thẳng. Những năm qua, giới chức Mỹ ngày càng cảnh giác đối với các doanh nghiệp công nghệ và viễn thông Trung Quốc, đặc biệt là Huawei. Mỹ đã cấm tập đoàn này cung cấp thiết bị cho chính phủ, cũng như khuyến cáo khu vực tư nhân không sử dụng sản phẩm của Huawei do lo ngại các rủi ro về an ninh. Cùng ngày, căn cứ tuần tra của lực lượng Mỹ ở Đông Bắc Syria đã chứng kiến cuộc tấn công bằng tên lửa trong bối cảnh Thổ Nhĩ Kỳ đang triển khai chiến dịch quân sự trên không, truy quét nhóm vũ trang người Kurd tại khu vực này. Thông tin được Reuters đăng tải. Theo Bộ Tư lệnh Trung tâm Mỹ CENTCOM, ít nhất 2 quả tên lửa đã được bắn về phía căn cứ tuần tra của nước này gần thị trấn Al-Sasadi trong tối ngày 25 tháng 11. Thông tin về bên thực hiện cuộc tấn công không được công bố. Mặc dù vậy, quân đội Mỹ cho biết phát hiện quả tên lửa thứ 3 chưa kịp khai hỏa tại một địa điểm cách căn cứ không xa. Vụ việc không gây thương vong hay thiệt hại nào cho phía lực lượng Mỹ, nhưng người phát ngôn CENTCOM, Joe Busino nhấn mạnh những cuộc tấn công như vậy sẽ khiến lực lượng liên minh và dân thường gặp rủi ro, đe dọa đến sự ổn định và an ninh trong khu vực. Vụ tấn công trên diễn ra sau vài ngày Lầu Năm Góc bày tỏ quan ngại sâu sắc về hành động quân sự của Thổ Nhĩ Kỳ, một đồng minh NATO đang đe dọa trực tiếp đến sự an toàn của binh lính Mỹ đóng quân tại Syria. Phản ứng trước lo ngại này, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan hôm 25 tháng 11 tuyên bố đất nước của ông vẫn tiếp tục chiến dịch ở Syria dù những kẻ cực đoan hợp tác với bất kỳ ai. Trong khi đó, Bộ trưởng Quốc phòng nước này Hulusi Akar nhấn mạnh hoạt động quân sự của Ankara không phải là mối đe dọa đối với lực lượng Liên minh Mỹ hay dân thường, và nhiệm vụ duy nhất của họ là truy quét các phần tử khủng bố. Từ tuần trước, Thổ Nhĩ Kỳ đã phát động chiến dịch quân sự Clash Squad ở Iraq và Syria, tấn công tổng cộng gần 500 mục tiêu, tiêu diệt hơn 250 kẻ cực đoan, nhằm đáp trả vụ đánh bom ở Istanbul khiến 6 người chết gần đây mà Ankara quy trách nhiệm cho nhóm người Kurd ở miền Bắc Syria và Iraq gây ra. Hiện khoảng 900 binh sĩ Mỹ đang đóng quân ở Syria, chủ yếu ở phía đông bắc nước này, hợp tác với lực lượng dân chủ Syria SDF do người Kurd lãnh đạo để chống lại tàn dư của IS trong khu vực. Cùng chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác trên thế giới, nổi bật là những tin tức về chính trường Peru, vốn đang đối mặt với khủng hoảng trong vài ngày qua. Reuters đưa tin hôm 25 tháng 11, các nhà lập pháp đối lập cho biết Tổng thống đương nhiệm Pedro Castillo đã bổ nhiệm thủ tướng mới mà không thông qua bất kỳ đợt bỏ phiếu nào. Bên cạnh đó, ông Castillo cũng đang có ý định giải tán cơ quan lập pháp. Reuters đưa tin, Tổng thống Castillo đã bổ nhiệm bà Betsy Chavez vào vị trí thủ tướng. Đây là một nhà lập pháp và cũng là đồng minh thân cận của ông Castillo. Đợt bổ nhiệm này diễn ra trong bối cảnh Peru đang chìm trong khủng hoảng chính trị trầm trọng. Ngày 24 tháng 11, Tổng thống Castillo đã bị Quốc hội từ chối bỏ phiếu tín nhiệm khi ông đòi cải tổ nội các. Việc nhà lãnh đạo Peru yêu cầu bỏ phiếu tín nhiệm là nhằm gây áp lực với Quốc hội. Ông Castillo đã cảnh báo nếu Quốc hội không chấp nhận thì có khả năng ông sẽ sa thải nội các và giải tán cả cơ quan lập pháp hiện tại. Theo Tổng thống Castillo, cơ quan lập pháp và tổng chưởng lý đang có hành động chống lại người đứng đầu quốc gia khi muốn luận tội và điều tra những gì họ đang nghi ngờ ông. Hiến pháp Peru quy định rằng nếu Quốc hội bỏ phiếu bất tín nhiệm, toàn bộ nội các phải từ chức, hoặc sau đó Quốc hội bỏ phiếu bất tín nhiệm lần thứ hai. Tổng thống có quyền giải tán Quốc hội và kêu gọi bầu chọn ra cơ quan lập pháp mới. Sau khi bổ nhiệm thủ tướng mới mà không thông qua một đợt bỏ phiếu bầu cử nào, Tổng thống Castillo bác bỏ ý kiến cho rằng ông đang muốn giải tán Quốc hội. Bên cạnh đó, nhà lãnh đạo quốc gia Nam Mỹ cũng khẳng định ông hoàn toàn tôn trọng nền dân chủ và vị trí hiện tại có được là nhờ sự tín nhiệm của người dân Peru, chứ không phải là nhờ sự hỗ trợ của các thế lực ngầm nào khác. Thưa quý vị, khi khủng hoảng với Kosovo chỉ vừa mới dịu xuống, Serbia đã phải đối mặt với các mối đe dọa an ninh khi làn sóng người di cư vẫn diễn ra phức tạp.
Reuters dẫn thông báo của Bộ Nội vụ Serbia mới đây cho biết, cảnh sát nước này vừa tìm thấy và bắt giữ 600 người di cư bất hợp pháp tại khu vực biên giới với Hungary sau một vụ nổ súng trong khu vực khiến một người bị thương. Theo Bộ Nội vụ Serbia, vụ nổ súng diễn ra vào rạng sáng ngày 25 tháng 11 theo giờ địa phương tại thị trấn Hogos, phía bắc Serbia. Các cảnh quay do Reuters đăng tải cho thấy, trước đó một nhóm đàn ông cầm súng săn đi bộ quanh các tòa nhà dân cư trong thành phố. Chỉ huy lực lượng biên giới Serbia, Milo Drandrić nói với truyền thông rằng họ đã phối hợp với cảnh sát địa phương mở chiến dịch truy quét hung thủ và tìm thấy 600 người di cư bất hợp pháp. Trong số này có những cá nhân liên quan đến vụ nổ súng, hung khí cũng được tìm thấy. Tuyến đường Tây Balkan đi qua Thổ Nhĩ Kỳ, Bulgaria, Bắc Macedonia và Serbia hiện vẫn là con đường chính mà người di cư lựa chọn để vào châu Âu. Nhiều người trong số họ bắt tay với những kẻ buôn người để vượt biên, đôi khi được trang bị vũ khí. Tuần trước, Serbia đã thống nhất với Hungary và Áo triển khai thêm các đợt tuần tra biên giới chung và điều chỉnh chính sách thị thực phù hợp với chính sách EU để ngăn chặn dòng người di cư bất hợp pháp. Ngoài những tuyến đường trên bộ, người di cư còn dùng đường biển cho chuyến hành trình đến vùng đất mới, trong đó gồm tuyến đường qua eo biển Marche từ Pháp đến Anh đầy nguy hiểm. Nơi đây đã chứng kiến một số thảm kịch chìm thuyền khiến nhiều người chết. Nổi bật là vụ 27 người thiệt mạng vào ngày 24 tháng 11 năm ngoái. Nhiều người ở Pháp mới đây đã tổ chức một số hoạt động kỷ niệm một năm thảm kịch này xảy ra. Từng đoàn người khởi hành trên các xuồng cứu sinh từ thị trấn cảng Dunrich của Pháp hướng đến nơi 27 người di cư chết vì chìm thuyền năm ngoái và thả vòng hoa. Thảm kịch này được đánh giá là vụ việc tồi tệ nhất liên quan đến người di cư trên eo biển Marche. Nó không chỉ phơi bày sự khắc nghiệt của người di cư phải trải qua trên con đường đến vùng đất hứa, mà còn khiến giới chức Anh Pháp căng thẳng đổ lỗi cho nhau. Bất chấp việc có thể bỏ mạng bất cứ lúc nào, những người di cư vẫn tiếp tục cuộc hành trình vượt biển của mình với hy vọng có cuộc sống tốt đẹp hơn ở các quốc gia châu Âu. Cùng chuyển sang những tin tức giải trí đáng chú ý. Mới đây, phiên tòa sơ thẩm xét xử diễn viên người Canada gốc Trung Quốc Ngô Diệp Phàm, hai tội danh liên quan đến hành vi tình dục sai trái đã diễn ra, thu hút sự quan tâm của giới truyền thông và công chúng. Theo Reuters, nam nghệ sĩ bị tuyên án là 13 năm tù và sẽ phải rời Trung Quốc sau khi thụ án. Reuters cho biết, phiên sơ thẩm xét xử bị cáo Ngô Diệp Phàm diễn ra vào ngày 25 tháng 11 tại Tòa án quận Triều Dương. Quan chức Đại sứ quán Canada tại Trung Quốc cũng có mặt tại buổi xét xử kín này. Hiện chưa có thông tin về việc Ngô Diệp Phàm có kháng cáo bản án trên hay không. Nam nghệ sĩ bị bắt vào tháng 7 năm ngoái, sau khi một hot girl, sinh viên đại học truyền thông tên Đô Mỹ Trúc, tố cáo anh dụ dỗ các cô gái trẻ lên giường, trong đó có người vị thành niên. Cơ quan điều tra, cơ quan chức năng xác định Ngô Diệp Phàm đã có hành vi tình dục sai trái từ năm 2018 đến 2020. Tòa án quận Triều Dương khẳng định các hành vi trên là nghiêm trọng và cần phải bị trừng trị theo pháp luật. Sau khi bản án của Ngô Diệp Phàm được công bố, Ngô Mỹ Trúc đã chia sẻ rằng anh ta đang trả giá cho việc làm tổn thương tôi và các cô gái khác. Tôi biết ơn luật pháp vì đã thẳng tay trừng phạt những người có tội, kể cả ngôi sao lớn. Ngô Diệp Phàm ban đầu được công chúng biết đến là thành viên nhóm nhạc EXO của Hàn Quốc. Sau khi hết hợp đồng với công ty chủ quản SM Entertainment, nam nghệ sĩ hoạt động tại Trung Quốc, góp mặt trong nhiều bộ phim truyền hình, điện ảnh. Trong khi đó, nền giải trí Hàn Quốc cũng vừa ghi nhận một vụ việc tương tự khi mới đây diễn viên Oh Young-soo từng góp mặt trong phim Trò chơi con mực bị truy tố tội danh quấy rối phụ nữ. Nam nghệ sĩ gạo cội đã lên tiếng phủ nhận cáo buộc. Truyền thông Hàn Quốc đưa tin cơ quan chức năng nước này đã tiến hành truy tố nam diễn viên Oh Young-soo tội danh quấy rối tình dục liên quan đến cáo buộc một phụ nữ cho rằng nam nghệ sĩ gạo cội đụng chạm vào cơ thể cô hồi 2017. Cuối năm ngoái, người này đã nộp đơn khiếu nại lên cơ quan điều tra nhưng bị cảnh sát trả lại đơn. Sau đó cô gửi đơn kiện bổ sung và được văn phòng công tố quận Suwon chấp thuận mở cuộc điều tra. Sự việc đã làm dậy sóng làng giải trí Hàn Quốc, khiến những người yêu mến trùm cuối bộ phim Trò chơi con mực phải ngỡ ngàng. Oh Young-soo trong một cuộc phỏng vấn với tờ JTBC đã phủ nhận cáo buộc. Ông nói, tôi chỉ nắm tay cô ấy đi quanh hồ. Tôi xin lỗi vì đã gây hiểu lầm, nhưng điều đó không có nghĩa là tôi thừa nhận tội danh. Ngay sau khi bê bối nổ ra, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Hàn Quốc đã quyết định ngừng phát sóng các video quảng cáo cho việc cải cách thủ tục hành chính có sự góp mặt của diễn viên Oh Young-soo. Ông cũng bị cắt vai khỏi một số dự án kịch. Sinh năm 1963,
Oh Yong-su là diễn viên gạo cội của làng giải trí Hàn Quốc, từng nhận được nhiều giải thưởng danh giá như giải thưởng nhà hát Đông A, giải thưởng nghệ thuật Baeksang và giải thưởng diễn xuất của Hiệp hội Sân khấu Hàn Quốc. Phần cuối chương trình sẽ là những hình ảnh về không khí lễ hội đang ùa về trên khắp thế giới khi năm 2022 đầy biến động sắp kết thúc. Ở phương Tây, lễ thắp sáng cây thông Noel là một hoạt động truyền thống, báo hiệu mùa lễ hội cuối năm chính thức bắt đầu. Mới đây, gia đình Tổng thống Mỹ Joe Biden đã cùng hòa mình vào sự kiện này tại đảo Nantucket, bang Massachusetts vào tối ngày 25 tháng 11 theo giờ địa phương. Đây là lễ thắp sáng cây thông Noel lần thứ 40 của đảo Nantucket và gia đình Tổng thống Biden gần như luôn dành thời gian bên nhau ở đây nhân dịp lễ tạ ơn kể từ năm 1975. Những lần ông Biden phá vỡ truyền thống gia đình này là vào năm 2015, sau cái chết của con trai Beau Biden vì ung thư não, và vào năm 2020, thời điểm ông tuân thủ các hướng dẫn về sức khỏe cộng đồng vì đại dịch COVID-19 sau khi đắc cử tổng thống. Đảo Nantucket, cách Cape Cod khoảng 48 km về phía nam, từ lâu đã trở thành một điểm nghỉ dưỡng ưa thích của những người giàu có, đặc biệt là vào mùa hè. Còn ở Pháp, những con côn trùng như nhện, rết, chuồn chuồn hay thậm chí là dẹp được phóng to kích thước hàng ngàn lần trong khu vườn đa dạng sinh học đặc biệt giữa lòng thủ đô Paris, tạo cho khách tham quan những trải nghiệm độc đáo và ấn tượng. Khu vườn côn trùng là dự án của Bảo tàng Lịch sử Tự nhiên Quốc gia Pháp. Những người thực hiện đã phóng to kích thước của các loài côn trùng, kết hợp ánh sáng để thể hiện những chi tiết khó nhìn thấy bằng mắt thường, qua đó làm nổi bật tầm quan trọng của các loài côn trùng với đa dạng sinh học và cân bằng hệ sinh thái. Và những hình ảnh đặc sắc này sẽ là lời chào tạm biệt của chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.